Hello anh em. Hôm nay tôi muốn giới thiệu đến mọi người một chiếc máy xúc đã gắn bó với chúng tôi rất nhiều năm. Đây là chiếc máy SK100-1 được sản xuất năm 1994. Tính đến thời điểm hiện tại, chiếc máy xúc này đã có tuổi đời hơn 30 năm tuổi. Với nhiều người thì con máy này chắc chắn là rất xấu, rất cũ và có thể là đã cho đi Thái Nguyên để nấu cao rồi. Nhưng điều đặc biệt ở đây, dù đã trải qua rất nhiều năm làm việc của chúng tôi trên mọi cái công trường, mọi cái điều kiện địa hình khắc nghiệt, chiếc máy này vẫn hoạt động cực kỳ ổn định. Mọi người nghe xem, động cơ nổ vẫn rất đều, hệ thống thủy lực vẫn khỏe, các thao tác đào đất hay phá dỡ đều rất là linh hoạt nhá. Những dòng máy cũ như thế này thường được nhiều người trong nghề đánh giá là bền và rất là lì. Chỉ cần bảo dưỡng tốt thôi, chỉ cần bảo dưỡng tốt, thay dầu đầy đủ và chăm sóc đúng cách thì dù hơn 30 năm tuổi, chiếc máy này vẫn còn tiếp tục làm việc hiệu quả. Đấy cũng là lý do vì sao chiếc máy xúc 100 này vẫn đang đồng hành cùng chúng tôi trên nhiều công trình. Có thể nó không mới như những cái con máy đời cao, những con máy đời 2015, 2017, 2020 như các bạn đang làm, nhưng mà thực tế những dòng máy này về độ bền thì chưa chắc là những con máy đời cao đã ăn lại được đâu các bạn ạ. Theo mọi người, một chiếc máy xúc hơn 30 năm tuổi vẫn hoạt động tốt như thế này có đáng để hay không? Mọi người hãy cùng để lại ý kiến dưới phần bình luận nhé.